Thế giới hôm nay rất vui được gặp lại các bạn. Bạn đã bao giờ thấy trên đường một xe máy chạy với tốc độ bàn thờ, con hươu có 2 đầu hay chiếc toilet bị những con chàng hươu chiếm đóng không? Rất nhiều điều điên rồ đã xảy ra trên thế giới và may mắn chúng đã được ghi lại bởi những camera an ninh. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video camera vô tình quay lại 35 điều đáng sợ xảy ra mà con người không thể hiểu nổi nhé. Xe ma. Tất cả mọi người trong khu chợ đã phải đứng hình trước cảnh tượng một chiếc mô tô không người lái chạy với tốc độ bàn thờ bang bang trên con đường. Ở diễn biến khác, nhiều người cũng phải thót tim như xem kinh dị khi chiếc xe máy đang dừng trên đường tự dưng quay đầu và chạy một cách kỳ lạ. 8 chuyện đến bỏ anh là xưa rồi. Hai người phụ nữ trong đoạn video này đã nâng việc 8 lên một tầng cao mới. 8 chuyện ở khúc cua tới nỗi xe máy đi đường va quẹt. Sau đó đi lại đứng trước quán nước 8 chuyện để chủ quán bị đuổi. Rồi cuối cùng cũng tìm được chỗ 8 chuyện không ai làm phiền. Nhưng điều gì đến rồi cũng sẽ đến. Chiếc xe đã đi với tên trộm trong sự ngơ ngác của hai cô gái. Con hươu. Một YouTuber đã quay lại được một con hươu đang đứng cạnh gốc cây. Hãy để ý và thấy sự đáng sợ. Bạn có thể giải thích, hãy comment xuống bình luận nhé. Never thought I'd see it in the wild. It's incredible. How is it still alive? Đấu chó. Khi đam mê bộ môn đấu bò nhưng không có bò tót thì bác chó đấu đỡ cũng ngầu lòi như ai. Xe ba gác. Hình ảnh từ camera cho thấy 4 người đàn ông đang rất vui vẻ với chiếc xe ba gác. Nhưng khi nó chạy đi, chiếc móc phía sau vô tình kéo theo người đàn ông. Cứ tưởng tượng nếu xe chạy nhanh thì ông ấy sẽ thế nào nhỉ? Toilet ở Australia. Cho bạn tiền, liệu bạn có dám ngồi giải quyết nỗi buồn trên chiếc toilet này không? Hãy comment câu trả lời cho mình biết bên dưới phần bình luận nhé. Phụ nữ đi xe máy. Camera hành trình của xe ô tô đã quay được một hành động của người phụ nữ mà khoa học từ chối giải thích. Cô gái đã vượt lên xe ô tô và tự dưng dừng lại. May mắn xe ô tô đã chạy tốc độ vừa phải. Phóng sanh. Màn phóng sanh cảm động không ngờ chú chuột được thả tự do về với thiên nhiên. Nhưng chỉ một nốt nhạc, nó được chú chim tóm gọn. Đi ăn nhà hàng. Đi ăn nhà hàng, 4 vị khách được phen hú tim với vị khách bất đắc dĩ không mời mà đến. Cameraman. Mải mê tác nghiệp, thanh niên suýt nữa thì giống như câu xin nghề tử nghiệp. Thợ hồ. Thợ hồ thì hẳn các bạn đã thấy nhiều rồi, nhưng người thợ làm đến nỗi quên luôn điện thoại trong đống xi măng và bây giờ thì gọi điện thoại và đi tìm. Cô gái đi đường. Hình ảnh được chia sẻ từ một gia đình cho thấy vì định đi vòng để tránh chiếc ô tô nên cô gái đã bước vào trong sân nhà. Ngay lúc này thì cánh cửa tự động đóng lại, thế là tự dưng bị nhốt vào nhà người ta.
Cả nhà ăn cơm. Nếu người mẹ không kịp thời chụp lại được chiếc dép của cậu bé thì bữa cơm của gia đình liệu có còn vui? Và hãy xem phản ứng của người bố, rồi thì nó đòn. Cậu bé chặn xe ba gác. Camera đã vô tình quay được một siêu nhân nhí ngoài đời thật, làm ai cũng phải kinh ngạc. Vì trong lúc chiếc xe ba gác bị trượt xuống dốc, cậu bé đã đuổi theo và chặn nó lại một cách khó tin. Xe tải. Không ai hiểu được vì sao chỉ một cú nổ bánh xe tải lại có thể phá hủy cả chiếc ô tô màu đỏ đang đậu trên đường. Bạn nào biết nguyên nhân thì hãy comment chia sẻ cho mọi người trong phần bình luận nhé. John bạn thân. Thanh niên suýt phải làm bạn với tử thần sau màn John có phần hơi quá đà của người bạn thân. Theo bạn, liệu rằng sau tình huống này, họ có còn là bạn và còn thân? Hỏa tiễn. Mang biến hình từ bình oxy thành hỏa tiễn khiến bất kỳ ai cũng phải rùng mình. Cụ ông đi xe lanh. Camera từ cửa hàng đã quay lại cảnh cụ ông ngồi xe lanh, luồn qua sợi dây để đi tiếp, và cái kết làm ai cũng hết hồn. Đá bóng. Hình ảnh được quay trong một trận bóng, nhưng bạn nào có thể cho mình biết các vận động viên đang chơi bóng hay múa bóng vậy? Cảnh sát. Camera thang máy đã vô tình phát hiện một cao thủ võ lâm ẩn danh trong ngành cảnh sát. Các bạn thấy đấy, sau một hồi vận công, người cảnh sát đã dùng nội công thâm hậu của mình để mở thang máy. Thật đáng sợ đúng không nào? Đi vào nhà. Chỉ với mấy bậc thang và vài bước đi là tới lối vào nhà, nhưng không hiểu sao người đàn ông lại vội vàng, như thể có một thế lực nào đó đang xô đẩy ông ấy đi vào. Đi mua sữa. Thanh niên lỡ làm rơi hộp sữa trên đường, chưa kịp nhặt lại thì đã bị chiếc ô tô xử lý trong vòng một nốt nhạc. Đi trên cầu. Một đoạn clip được chia sẻ đã làm người xem cảm thấy khó hiểu khi nhân vật chính được quay đang đi trên cầu. Nhưng bạn hãy nhìn kỹ xem, có một khoảnh khắc người này đã đi ngược một cách kỳ lạ. Con vật đáng sợ. Theo các bạn đây là con vật gì? Đừng quên để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận cho mình biết nhé. Thi bằng lái B2. Chỉ mới xuất phát mà đã rơi nguyên cái cửa xe. Vậy thì khi xong phần thi, chiếc xe còn lại được gì không biết. Lái xe ô tô.
Việc ngủ gục trong lúc đang lái xe là nguyên nhân của rất nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm. Và người đàn ông cầm lái trong video này vẫn còn rất may mắn khi kịp thời tỉnh giấc. Do vậy nếu có lái xe thì bạn nên cố gắng giữ mình tỉnh táo nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Tình huống nào làm bạn cảm thấy sợ và khó tin nhất thì hãy comment trong phần bình luận cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.